Nhấn mạnh sau khi tổ chức một cuộc họp song phương với Thủ tướng Malaysia Anwar Ibrahim tại Cung điện Nhà nước ở Jakarta hôm nay, ông Prabowo cho biết ở cấp độ toàn cầu, hai bên đã thảo luận về diễn biến cuộc xung đột Iran-Israel cũng như tình hình hiện tại ở Palestine. Hai bên tiếp tục ủng hộ một giải pháp hòa bình cho tất cả các bên. Tổng thống Indonesia cũng hoan nghênh lệnh ngừng bắn hiện đang diễn ra giữa Israel và Iran. Theo ông Prabowo Subianto, hòa bình bền vững phải là mục tiêu chung của cộng đồng quốc tế.
Về vấn đề Palestine, Tổng thống Prabowo nhấn mạnh lập trường của Indonesia vẫn nhất quán trong việc ủng hộ nền độc lập hoàn toàn của Palestine. Giải pháp hai nhà nước là cách duy nhất để chấm dứt cuộc xung đột. Trong cuộc gặp, hai nhà lãnh đạo cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của sự đoàn kết toàn cầu và nỗ lực chung từ tất cả các quốc gia trên thế giới để giải quyết cuộc xung đột một cách hòa bình. Theo nhà chức trách nước đang tiến hành các bước nhằm loại bỏ DeepSeek, ứng dụng trí tuệ nhân tạo AI đình đám của Trung Quốc khỏi hai kho ứng dụng lớn nhất thế giới hiện nay là Apple Store và Google Play Store, với lý do quan ngại về vấn đề bảo vệ dữ liệu người dùng. Trong một tuyên bố hôm nay, ủy viên của cơ quan bảo vệ dữ liệu tại Đức cho biết là Apple và Google đã nhận được thông tin tố cáo về việc DeepSeek có nội dung bất hợp pháp, buộc hai tập đoàn công nghệ Mỹ phải xem xét và ra quyết định liệu có nên chặn ứng dụng này tại thị trường Đức hay không. Theo Cục Hàng không Liên bang Mỹ, trong năm 2024, trung bình cứ 2 tuần lại xảy ra 3 sự cố liên quan đến pin lithium quá nhiệt trên máy bay. Tần suất này tăng gấp 3 lần so với mức gần một vụ mỗi tuần ghi nhận vào năm 2018. Trong diễn biến liên quan, cơ quan hàng không dân dụng Trung Quốc thông báo kể từ ngày mai 28 tháng 6, tất cả các loại pin sạc dự phòng hành khách mang lên máy bay buộc phải có dấu chứng nhận an toàn 3C. Bên cạnh đó, những sản phẩm đã bị nhà sản xuất thông báo thu hồi do lo ngại về an toàn sẽ bị cấm. Thưa quý vị và các bạn, hàng nghìn người dân và du khách vừa đổ về thành phố Cusco của Peru để hòa mình vào không khí sôi động của lễ hội Inti Raymi, hay còn gọi là lễ hội mặt trời. Biên tập viên Thương Anh thông tin. Inti Raymi là một tại Cusco, nơi đế chế Inca. Người Italia. Màn đêm khuya vắng, khi mà bài hát vẫn nhớ vang lên, từng câu, từng chữ như bóp nghẹt trái tim em vậy. Em chợt nhận ra có những nỗi nhớ. Em vẫn nhớ anh theo cái cách. Phía Tây Bắc Bộ có mưa vừa mưa to và rải rác có dông, cục bộ có nơi mưa rất to, mưa tập trung vào chiều tối và đêm, gió nhẹ, nhiệt độ từ 22 đến 32 độ. Phía Đông Bắc Bộ có mưa rào rải rác và có nơi có dông, cục bộ có nơi mưa to, mưa tập trung vào chiều tối và đêm, gió Đông Nam đến Nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 23 đến 32 độ. Khu vực từ Thanh Hóa đến Huế, đêm có mưa rào và dông vài nơi, riêng Thanh Hóa, Nghệ An có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có nơi mưa to, ngày nắng, có nơi nắng nóng, gió nhẹ, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ. Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, có nơi nắng nóng, gió Tây đến Tây Nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ. Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa rào và dông vài nơi, cục bộ có nơi mưa to, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 20 đến 33 độ. Khu vực Hà Nội có lúc có mưa rào và dông, cục bộ có nơi mưa to, gió Đông Nam đến Nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 24 đến 31 độ. Dự báo thời tiết biển, Bắc Vịnh Bắc Bộ có mưa rào rải rác và có nơi có dông, gió Nam đến Đông Nam cấp 4, cấp 5. Nam Vịnh Bắc Bộ có mưa rào